Xin chào các anh chị và các bạn, đây là loạt video em giải đáp những thắc mắc thường gặp của mọi người liên quan tới việc học piano. Và nội dung của video lần này sẽ là để trả lời cho câu hỏi độ tuổi nào thì có thể học đàn. Qua nhiều năm đi dạy đàn thì em thấy là các anh chị phụ huynh đều có một thắc mắc băn khoăn chung, đó là không biết mấy tuổi thì có thể cho con mình đi học đàn. Có lẽ là các anh chị đã từng gặp những tình huống như là cho con đi học đàn nhưng mà thầy cô lại chưa nhận tại vì con nhỏ quá chưa có học được, hay là mình đăng ký cho con tới học ở một cơ sở giáo dục âm nhạc nào đó mà họ nói là họ nhận học sinh từ 2-3 tuổi, thế nhưng cuối cùng thì con thật sự chưa có học được đàn như là mình kỳ vọng. Vậy thì với các bạn nhỏ, thật sự mấy tuổi là bắt đầu học được piano? Theo quan điểm của em thì em xin trả lời là thực ra vấn đề không hoàn toàn phụ thuộc vào số tuổi, mà vấn đề nằm ở những dấu hiệu cho thấy một bạn nhỏ đã sẵn sàng học piano hay chưa. Những dấu hiệu này sẽ liên quan tới cả mặt thể chất và tinh thần của một bạn nhỏ, mà mỗi bạn ở một độ tuổi nhất định thì sẽ có những biểu hiện khác nhau tùy thuộc vào sự phát triển của bản thân bạn nhỏ đó. Việc này cũng giống như các em bé tập đi, có những em bé thì đi được từ 8 tháng, có những em bé phải đợi tới 10 tháng, hay có những em bé phải 13-14 tháng mới đi được những bước đầu tiên. Vậy thì không có một độ tuổi quy định chung nào là tới cái tháng tuổi đó thì một em bé cần phải biết đi cả, nên chúng ta sẽ phải chấp nhận cái sự khác biệt về sự phát triển của mỗi em bé khác nhau. Tương tự như thế, đối với việc học piano cũng sẽ không có một cái độ tuổi quy định chung nào là cứ đến cái tuổi đó thì các bạn nhỏ đều sẽ đi học được piano. Mà để biết là bạn nhỏ nhà mình đã học piano được hay chưa thì các bố mẹ nên quan sát chính bản thân bạn nhỏ, xem bạn ấy đã có những biểu hiện của việc sẵn sàng học piano hay chưa. Em xin nói thêm là ở đây chúng ta đừng nhầm lẫn giữa việc cho con đi học piano với cả việc cho con tham gia các chương trình hay là tiếp xúc với những phương pháp giáo dục âm nhạc sớm mà mình thường gọi là học cảm thụ âm nhạc ấy ạ. Nếu mà nói tới việc học cảm thụ âm nhạc thì sẽ không có một giới hạn độ tuổi nào cả, bởi vì là người ta còn hướng tới việc thai giáo cho các em bé từ trong bụng mẹ cơ. Vậy nên là nếu nói tới việc học cảm thụ âm nhạc thì nó khác với việc học piano ở chỗ là nó không phải là một bộ môn hướng tới mục đích giúp học sinh sau khi học xong có thể chơi được một nhạc cụ nhất định, hay là giúp học sinh sau khi học xong có thể hát được một bài hát hoàn chỉnh. Tóm lại, việc học cảm thụ âm nhạc không nhắm đến mục đích giúp cho học sinh có thể tự tạo ra được sản phẩm âm nhạc của mình, mà việc học cảm thụ âm nhạc chỉ nhắm tới mục đích là cho các em được đắm mình trong một môi trường tràn ngập âm nhạc, tạo dựng cho các em một cái tâm hồn yêu âm nhạc, một cảm xúc âm nhạc, và giúp cho các em định hình được một cái thị hiếu âm nhạc đúng đắn và tích cực. Từ đó gây dựng nền móng để các em có thể sau này bắt đầu học những cái nhạc cụ thật sự, hay là bắt đầu học hát thật sự một cách thuận lợi hơn. Vậy thì ở đây chúng ta sẽ không bàn tới cái bộ môn cảm thụ âm nhạc cùng với những phương pháp của nó, mà chúng ta chỉ nói tới việc học piano và chỉ học piano mà thôi. Vậy thì các bố mẹ hãy tưởng tượng là 1 giờ học piano, bạn nhỏ sẽ phải ngồi cùng với giáo viên để học đọc nốt nhạc này, để học đập nhịp phách này, rồi học bấm các ngón tay trên phím đàn sao cho tạo nên được một cái bản nhạc hoàn chỉnh. Cả cái công việc đó là một quá trình lao động không hoàn toàn dễ dàng. Vậy thì một em nhỏ sẵn sàng học piano là khi em nhỏ đó có những biểu hiện như thế nào? Bây giờ trước khi em chia sẻ những biểu hiện sẵn sàng để học piano của một bạn nhỏ theo quan điểm cá nhân của em, thì em muốn mời mọi người cùng em xem thử những cái thông tin mà em đã thu thập được trên các trang web của một số các trường dạy nhạc nổi tiếng thế giới. Theo School of Rock thì 7 dấu hiệu cho thấy một bạn nhỏ đã sẵn sàng bắt đầu học piano được liệt kê như thế này. Họ cũng nêu rằng độ tuổi từ 6 đến 9 là lý tưởng nhất để bắt đầu học, nhưng tất nhiên có thể sớm hơn tùy thuộc vào việc những dấu hiệu trên xuất hiện khi nào. Còn theo Hoffman Academy thì họ cũng khuyến nghị độ tuổi từ 6 đến 8, nhưng ngoài độ tuổi ra thì họ cũng nhấn mạnh những yếu tố cần thiết khác như là kích cỡ bàn tay, hay là khả năng điều khiển các ngón độc lập, hay là sự hứng thú đối với âm nhạc vân vân, và đặc biệt là khả năng đọc hiểu. Như vậy chúng ta có thể đồng ý rằng những dấu hiệu chung liên quan đến những khả năng như vận động, phân biệt phương hướng, ý thức tập trung và kỹ năng đọc hiểu cơ bản là những yếu tố cần thiết để một bạn nhỏ có thể bắt đầu học piano. Những dấu hiệu trên có thể xuất hiện sớm hay muộn ở những độ tuổi khác nhau tùy vào mỗi bé, dù rằng phần lớn các em sẽ có được những điều kiện đó ở khoảng từ 6 đến 9 tuổi. Còn bây giờ theo quan điểm cá nhân của em thì em cho rằng những biểu hiện cho thấy một bạn nhỏ đã sẵn sàng đi học piano là những biểu hiện như thế này. 1 là bạn nhỏ đó có khả năng vận động tinh tốt. Bạn ấy có thể phân biệt được những bộ phận khác nhau trên cơ thể khi được nhắc tới riêng biệt và được yêu cầu cử động chúng riêng biệt. Ví dụ như là đầu, vai, cánh tay, khuỷu tay, cổ tay và nhất là các ngón tay. Các bố mẹ có thể thử kiểm tra yếu tố này ở bạn nhỏ nhà mình bằng cách yêu cầu bạn ấy đặt bàn tay trên một mặt phẳng, không nhất thiết phải là phím đàn, có thể là mặt bàn, mặt ghế hoặc bất kỳ đâu. Sau đó yêu cầu các bạn cử động các ngón tay một cách riêng biệt. Đầu tiên hãy thử bắt đầu với các ngón tay giống nhau ở hai bàn tay, ví dụ cùng cử động ngón cái, cùng cử động ngón út, sau đó tới ngón trỏ, ngón giữa và cuối cùng là ngón áp út. Khó hơn một chút với những bạn nhỏ lớn hơn, các bố mẹ có thể yêu cầu các bạn ấy cử động các cặp ngón tay khác nhau, ví dụ cùng cử động ngón cái và ngón út một lúc, một bên và cả hai bên, sau đó đổi sang một cặp ngón tay khác.
Nếu như bạn nhỏ hoàn thành tốt trò chơi này có nghĩa là bạn ấy đạt được biểu hiện đầu tiên. Biểu hiện thứ hai là bạn nhỏ đó có khả năng phân biệt các hướng trái, phải, trên, dưới, tiến lên, lùi lại, đi xuống. Việc này là cần thiết để một bạn nhỏ có thể định hướng được một giai điệu đang chuyển động theo hướng nào, từ đó điều khiển bàn tay mình đi cho đúng. Biểu hiện thứ ba là bạn nhỏ có thể đếm được từ 1 tới 5 một cách thành thục, đếm xuôi và đếm ngược. Biểu hiện thứ tư là bạn nhỏ đó có niềm hứng thú, say mê đối với âm nhạc. Ví dụ như bạn ấy tỏ ra thích thú khi được nghe nhạc, khi được hát theo các bài hát mà bạn ấy yêu thích. Biểu hiện thứ năm là bạn nhỏ có được ý thức học tập tự thân, có thể ngồi tập trung cùng với giáo viên trong vòng ít nhất 30 phút. Biểu hiện cuối cùng là bạn nhỏ đó có năng khiếu âm nhạc, có thể mô phỏng lại các giai điệu hoặc các mẫu tiết tấu cho sẵn một cách chính xác. Biểu hiện này không nhất thiết cần có nếu các bạn bắt đầu đi học piano, nhưng sẽ là một yếu tố thuận lợi đáng kể. Theo em thì bộ não cũng giống như những cơ bắp của chúng ta, cái gì được luyện tập nhiều thì sẽ khỏe mạnh hơn. Nếu như mà mình càng lớn tuổi mà mình càng ít có những hoạt động liên quan tới trí óc, mình càng ít làm những công việc yêu cầu phải suy nghĩ, phải tập trung, thì bộ não sẽ ngày một yếu đi. Và rất nhiều người lớn tuổi phải đối mặt với những căn bệnh về trí nhớ, ví dụ như Alzheimer. Em đã có học sinh ở đủ mọi độ tuổi khác nhau, từ những người ngoài 30 tuổi, 40 tuổi tới 50 tuổi, thậm chí 60 tuổi. Thì em thấy là tất nhiên mỗi độ tuổi sẽ có những cái thuận lợi và khó khăn khác nhau khi học đàn. Thế nhưng mà tất cả học sinh ở mọi độ tuổi đó của em thì em thấy là ai cũng có thể tiến bộ được. Chỉ cần mình quyết tâm bắt đầu đi học và mình tìm mọi cách để không từ bỏ thì đến một ngày thành công sẽ tới. Và tất nhiên là phải luyện tập đúng cách nữa. Nếu như mọi người muốn em làm một video nói về thuận lợi và khó khăn của mỗi độ tuổi khi học đàn piano, hay là làm cách nào để không bỏ cuộc, thì hãy bình luận bên dưới cho em biết nhé. Vừa rồi là quan điểm của em với câu hỏi độ tuổi nào là thích hợp để học piano. Em rất mong nhận được những chia sẻ góp ý của tất cả mọi người. Và nếu như mọi người thấy video của em hữu ích thì hãy subscribe kênh, like video cho em và ghé thăm fanpage bên Facebook của em nữa nhé. Xin cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem video của em và hẹn gặp lại mọi người trong những nội dung tiếp theo.